Chào các bạn, là Thúy đây. Hôm nay mình sẽ nói một chút về truyền thống Việt Nam nhé. Cụ thể là về chuyện con cái ở cùng bố mẹ. Đôi khi mình thấy các bạn nước ngoài họ nghĩ rằng những người mà ở cùng bố mẹ là những người thất bại. Mà khi mình nghe chuyện này thì mình thấy không công bằng cho người Việt lắm. Nên là mình sẽ giải thích một chút ở trong cái video này nhé. Khoảng 2 tuần trước mình xem một phim tài liệu tên là Lead Me Home. Phim về người vô gia cư ở Mỹ. Đã có một câu chuyện về một người mẹ trở thành người vô gia cư, trong khi con gái của cô ấy thì có nhà. Khi mình xem cái câu chuyện đó thì mình thấy rất là sốc. Vì sao cô ấy không ở cùng con mình? Vì nếu ở Việt Nam, đa số mọi người sẽ không bao giờ làm vậy. Không bao giờ để bố mẹ của mình trở thành người vô gia cư. Mình đã không thể hiểu được và mình đã hỏi chuyện này với một người bạn của mình. Bác ấy là một bác sĩ tâm lý người Mỹ. Mình khá bất ngờ khi bác ấy giải thích về tư tưởng, văn hóa của người Mỹ. Nó khá là khác với tư tưởng của người Việt Nam. Bác ấy nói rằng ở Mỹ thì mọi người nuôi con giống như là chim bố mẹ nuôi chim non. Khi nào chim non đủ lông đủ cánh thì bay đi. Chim non có thể tự lập. Còn bố mẹ nếu có vấn đề gì thì bố mẹ sẽ tự chăm sóc nhau mà không muốn trở thành gánh nặng của con cái. Khi mà có vấn đề quá lớn như là khi họ quá già và bị bệnh thì họ sẽ vào viện dưỡng lão thay vì ở cùng con để các con chăm sóc. Đối với mình, đây là một sự khác biệt rất lớn trong văn hóa gia đình giữa phương Tây và Việt Nam. Ở Việt Nam, theo truyền thống thì con cái sẽ ở cùng bố mẹ để chăm sóc bố mẹ. Ở miền Bắc ngày trước thì thường là con cả. Con cả sẽ ở cùng bố mẹ và chăm sóc bố mẹ. Nhưng bây giờ thì có thể là con nào cũng được, tùy trường hợp. Người con nào có điều kiện hơn và muốn chăm sóc bố mẹ thì bố mẹ sẽ ở với người con đó. Người con luôn luôn có tư tưởng là phải chăm sóc bố mẹ khi bố mẹ về già. Mọi người rất quan trọng sự hiếu thảo ở Việt Nam. Vì người Việt Nam nghĩ rằng bố mẹ là người đã sinh ra mình, đã nuôi mình lớn. Nên mình phải có trách nhiệm để chăm sóc bố mẹ khi bố mẹ già, khi bố mẹ bệnh hoặc ốm yếu. Nếu không chăm sóc bố mẹ khi bố mẹ già yếu, bệnh tật thì sẽ bị coi là bất hiếu. Nên có nhiều người ở cùng bố mẹ không phải là vì họ không thành công, mà là vì họ muốn chăm sóc bố mẹ. Một số người thì coi đó là trách nhiệm. Một số người thì họ thật sự quan tâm và họ thật sự mong muốn cung cấp cho bố mẹ một cuộc sống đầy đủ. Như mình biết, cũng có nhiều người già hơn 70 tuổi rồi, họ vẫn ở cùng bố mẹ của họ hơn 90 tuổi. Và dù điều kiện sống của họ cũng khó khăn, nhưng họ vẫn ở cùng bố mẹ để chăm sóc bố mẹ già, để cho bố mẹ của họ không phải đi lang thang. Ngoài ra, nhiều cặp vợ chồng trẻ họ cũng ở cùng bố mẹ để bố mẹ của họ có thể chăm sóc cho con nhỏ của họ. Như vậy thì ông bà có thể chăm sóc cháu và tiết kiệm chi phí trông trẻ. Cũng như là ông bà sẽ cảm thấy vui, không thấy buồn, không thấy cô đơn vì không có việc gì để làm. Và bố mẹ trẻ thì có thể yên tâm đi làm. Vì thế nên nếu bạn gặp người Việt mà ở cùng bố mẹ thì cũng đừng ngạc nhiên và nghĩ là họ thấp kém nhé. Chỉ là văn hóa truyền thống ở Việt Nam là vậy. Cảm ơn mọi người đã xem video này. Và nếu mọi người muốn có audio hoặc transcript hay bài tập từ vựng từ cái video này hay những cái video khác của mình thì có thể đăng ký cái kênh patreon.com của mình nhé.
Ngoài ra, mình cũng đang dạy tiếng Việt nên nếu bạn muốn học tiếng Việt với mình thì bạn cũng có thể xem ở trong cái website slowvietnamese.com của mình nhé. Cảm ơn các bạn và tạm biệt.